Mến chào các anh chị em và các bạn, mình là cô ba Miệt Vườn đây. Ngày hôm qua mình có dịp đi xuống nhà người cháu của bên chồng mình để xem đốt pháo bông trong ngày lễ độc lập của nước Mỹ là ngày 4 tháng 7. Thì năm nay mình cũng như mọi năm mình đi xuống dưới đây vào buổi chiều chiều như thế này thì gia đình sẽ họp mặt các cháu con của anh hai bên nhà chồng mình về đây ở California và ở Seattle này họp mặt quây quần bên nhau ăn uống, ngắm thuyền ở trên hồ. Nhưng mà bữa nay thì trời nó có tí gió nên có sóng hơi hơi, các cháu nó cũng chưa có ra chơi được, tại vì sóng làm cho cái jet ski là cái xe chạy trên nước đó, giống như xe Honda mình nghĩ vậy, nó sẽ bồng bềnh bập bềnh thì thấy cũng không có enjoy, không có thích thú mấy, nên các cháu đợi xem coi có bớt gió không rồi sẽ đi. Thì trong đó là những cái hoạt động trên cái hồ này mà những người dân sống chung quanh hồ thường đến những ngày mùa hè đến ra đi chơi, bơi lội hoặc chèo thuyền. Thì như các bạn thấy đó, trên bờ có những chiếc thuyền nhỏ nhỏ đó để mình chèo. Và đây thì mình sẽ ở đây chơi với các cháu và xem pháo bông. Thì mình có thâu lại một vài video ngắn với những đoạn đốt pháo bông bên kia hồ. Bên kia hồ rất là nhiều người đốt. Trời hơi lạnh nên mình không có ra bờ hồ, nếu ra được bờ hồ thì có thể xem được chung quanh hồ. Nhưng mà mình đứng ở trên cái ban công nhà nhìn xuống thôi. Thì mời các bạn tiếp tục theo dõi những cái đợt pháo bông người ta bắn, nhìn cũng rất là đẹp, nhìn xa xa và mình cũng có thâu gần lại. Chúc các bạn một cuối tuần vui vẻ. Bye bye. Đốt tiền. Lâu lâu hù một cái. Lâu lâu hù một cái. Khuất bên gốc cây này tao đốt quá trời luôn.
đốt liên tục luôn nè.
Chính coi rồi. Đang ngồi trên này nè.